Mến chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc quạt cổ trang có hoa văn là hình quả dâu. Dễ thương lắm các bạn. Đây là quả dâu vàng, nhưng mà hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quả dâu màu hồng. Rồi để móc chiếc quạt này thì các bạn phải chuẩn bị một cái khung quạt nha. Rồi cán quạt. Rồi các bạn cũng chuẩn bị 3 màu chỉ. Loại này là Miu Cotton 125g đó các bạn. Các bạn chuẩn bị màu xanh để làm lá nè, màu hồng để làm phần quả dâu và màu trắng là phần nền. Rồi các bạn sử dụng kim móc 3.0 nè, kéo nè và súng bắn keo nữa nha các bạn, để mình dán mấy cái lá này lên xung quanh nè. Mình tiến hành thao tác nha các bạn. Mình đi màu xanh trước. Bây giờ các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi các bạn gầy lên 5 bính. 1 2 3 4 5. Được 5 bính rồi. Bây giờ các bạn sẽ lên 3 bính nữa. 1 2 3. Sau đó mình quấn chỉ, đâm kim vào bính số 5 nè. Các bạn sẽ đi 2 mũi kép đơn chung chân. 1 mũi rồi. Các bạn đi thêm 1 mũi nữa vào đây là 2 mũi kép đơn chung chân. Tiếp tục. Còn lại 4 bính thì các bạn cũng sẽ đi mũi V hết, tức là 2 mũi kép đơn chung chân. 1 mũi kép đơn, thêm 1 mũi kép đơn chung chân vào nữa là 2. Tiếp tục. Còn 3 bính nữa, chúng ta sẽ đi 3 mũi V nữa. 1 2 mũi chung chân. Tiếp tục. 1 mũi, 2 mũi. Rồi, còn bính cuối cùng. 1 mũi, 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi. Bây giờ các bạn lên 3 bính. 1 2 3. Các bạn sẽ đi ở hàng thứ hai này là các bạn sẽ đi 1x 1v. Mình quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi đầu tiên. Các bạn sẽ đi 1x. Rồi, mũi tiếp theo các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi lặp lại. 1x là 1 mũi kép đơn một chân. Rồi, mũi V, 2 mũi kép đơn chung chân. Rồi, chúng ta lặp lại đến cuối hàng. Rồi, đến cuối hàng, các bạn cắt chỉ nè. Mình giấu sợi chỉ màu xanh luôn. Lúc này là các bạn có tổng số mũi là 15 mũi, đồng thời mình tính luôn 3 bính lên là thành 16 mũi. Các bạn sẽ đi 8 cụm hoa văn, 3 mũi kép đơn chung chân. Rồi bây giờ mình nối màu hồng vào này các bạn. Đây. Các bạn tính luôn 3 mũi bính lên nữa để cho nó đủ thành 16 mũi kép đơn, mình chia thành 8 cụm hen. Rồi, các bạn đâm kim vào mũi cái phần mà 3 mũi bính và mũi kép đơn đầu tiên đó, các bạn đi. Đây, bây giờ các bạn sẽ lên 3 bính. 1 2 3. Rồi. Khoan. Lên 3 bính rồi, các bạn quấn chỉ nè. Đâm kim vào cùng chân mũi đó, các bạn sẽ đi thêm 2 mũi kép đơn nữa. 1 mũi kép đơn rồi. Tiếp tục. Mũi kép đơn thứ hai là 3 mũi kép đơn chung chân nè các bạn. Rồi, sau khi mình đi 3 mũi kép đơn chung chân, các bạn lên 1 bính. Mình quấn chỉ nè. Các bạn sẽ bỏ 1 mũi, đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Đây. Các bạn sẽ đi 3 mũi kép đơn chung chân nữa. 1 nè. 2 nè. 3. Rồi các bạn cũng lên 1 bính. Tiếp tục mình đi cụm 3 mũi kép đơn chung chân. Mà các bạn bỏ 1 chân mũi nha. Bỏ chân mũi này đi vào chân mũi tiếp theo.
3 mũi kép đơn chung chân nữa, 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn, 3 mũi kép đơn. Rồi tương tự như vậy mình đi đến cuối hàng các bạn sẽ có 8 cụm hoa văn như thế này. Rồi đến cuối hàng là mình được 8 cụm hoa văn, 3 mũi kép đơn chung chân nha các bạn. Bây giờ các bạn quay lại. Các bạn trượt 3 mũi. Mũi đầu tiên như chỗ chúng ta vừa kéo lên đó các bạn bỏ nha. Các bạn đi 1 mũi trượt. Mũi trượt thứ hai. Và đến cái khoảng trống các bạn tạo ra giữa hai cụm hoa văn đó các bạn đi 1 mũi trượt nữa. Sau đó các bạn lên 3 bính. Mình đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào cái khoảng trống mà mình lên 1 bính ở hàng dưới đó. Rồi các bạn được cụm hoa văn đầu tiên. Lên 1 bính, các bạn đi cụm hoa văn tiếp theo. Rồi lên 1 bính, các bạn đi cụm hoa văn tiếp theo. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi đến cuối hàng các bạn có tổng cộng là 7 cụm hoa văn, 3 mũi kép đơn chung chân. Rồi bây giờ mình lên hàng thứ 3 của chỉ màu hồng này các bạn. Thì đầu hàng các bạn cũng sẽ trượt 3 mũi trượt. Rồi sau đó chúng ta lên 3 bính. Các bạn đi cụm hoa văn đầu tiên. Lên 3 bính là mình tính 1 mũi kép đơn. Các bạn đi thêm 1 mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn nữa là thành 3 mũi kép đơn chung chân. Rồi lên 1 bính. Tiếp tục các bạn đi cụm tiếp theo. Rồi lên 1 bính chúng ta đi cụm tiếp theo. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi nè. Mình đang ở hàng thứ 3 này các bạn. Thì mỗi một hàng các bạn sẽ giảm dần 1 cụm. Hàng đầu tiên 8 cụm nè. Hàng thứ 2 7 cụm. Hàng thứ 3 6. Hàng thứ 4 5. Hàng thứ 5 là 4 cụm. Hàng thứ 6 là 3 cụm. Hàng thứ 7 là 2 cụm. Và cuối cùng hàng thứ 8, hàng cuối cùng là còn 1 cụm hoa văn thôi. Bây giờ chúng ta đi đến hàng thứ 8 luôn nha các bạn. Cứ mỗi hàng thì các bạn trượt vào 3 mũi rồi chúng ta sẽ đi những khoảng trống như thế này. Và mỗi một hàng mình giảm bớt 1 cụm. Đến cuối cùng hàng thứ 8 là chỉ còn 1 cụm thôi. Rồi sau khi đến hàng thứ 8 xong chúng ta gặp nhau để mình đi cái phần chỉ nền màu trắng này ha. Sau khi các bạn đi được 8 hàng thì chúng ta cắt chỉ. Bây giờ mình sẽ nối sợi chỉ màu trắng vào này các bạn. Các bạn để cái quả dâu như thế này. Các bạn đâm kim vào đây. Ở hàng đầu tiên đó các bạn. Kéo sợi chỉ màu trắng lên. Lên 1 bính và các bạn đi 1 mũi đơn vào vị trí này luôn. Rồi. Các bạn lên 3 bính, đâm kim vào hàng thứ 2. Đi 1 mũi đơn. Lên 3 bính, đâm kim vào hàng thứ 3. Đi 1 mũi đơn. Lên 3 bính, đâm kim vào hàng thứ 4. Đi 1 mũi đơn. Và các bạn đi đến cuối hàng, đến vị trí còn 1 cụm này. Đi đến cụm cuối cùng thì các bạn có 7 khoảng nè, 1 2 3 4 5 6 7. Rồi. Bây giờ các bạn quay lại. Các bạn sẽ đi 1 mũi trượt. Rồi sau đó các bạn đi 1 mũi đơn vào cái khoảng trống này, chúng ta sẽ lên 3 bính. Đi vào khoảng trống tiếp theo 1 mũi đơn. Lên 3 bính nữa. Đi vào khoảng trống tiếp theo 1 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ đi đến khoảng trống cuối cùng. Khi các bạn đi đến khoảng trống cuối cùng nè, sau đó mình xoay lại các bạn cũng đi 1 mũi trượt. Rồi, mình tiếp tục đi 1 mũi đơn. Các bạn lên 3 bính, đi vào khoảng trống tiếp theo, lên 3 bính nữa. Đi vào khoảng trống tiếp theo. Rồi các bạn đi hàng thứ 3 xong ha. Các bạn cũng xoay lại. Các bạn sẽ đi 1 mũi trượt. Rồi mình đi 1 mũi đơn. Các bạn lên 3 bính. Đi 1 mũi đơn vào khoảng trống. Rồi lên 3 bính. Đi 1 mũi đơn.
lên 3 bính nữa, đi một mũi đơn vào khoảng trống tiếp theo, lên 3 bính, đi một mũi đơn, lên 3 bính. Lúc này các bạn lại đi vào cái khoảng trống này nè. Đó. Cái khoảng trống này chúng ta đi 2 mũi đơn đó các bạn. Rồi tiếp tục các bạn lên 3 bính, đi vào khoảng trống tiếp theo nữa. Đây. Rồi lên 3 bính, các bạn đi vòng qua bên đây luôn. Mình đâm kim vào cái vị trí mình xuất phát nè. Một mũi đơn. Tiếp tục lên 3 bính, đi vào vị trí ha, 3 chân mũi cùng 3 chân mũi cùng vị trí này các bạn. Cái phần mà 3 mũi kép chung chân của hàng đầu tiên đó. Rồi, bây giờ chúng ta lên 3 bính nữa. Đi vào ngay vị trí tiếp giáp của hai hàng mũi kép đơn ở màu xanh đó các bạn. Rồi lên 3 bính. Các bạn sẽ đi vào mũi đầu tiên nè. Ở phần này các bạn có 5 mũi. Màu xanh đó các bạn đi vào mũi đầu tiên. Một mũi đơn. Lên 3 bính. Đi vào mũi ở giữa nè, có nghĩa là phần này có 5 mũi thì các bạn đi một mũi đầu tiên rồi bỏ một mũi đi vào mũi tiếp theo. Lên 3 bính nữa. Đi vào mũi cuối cùng. Rồi lên 3 bính. Các bạn đi vào nơi tiếp giáp của hai hàng mũi kép đơn. Lên 3 bính. Đi vào chân mũi của hàng thứ nhất. Hàng thứ nhất màu hồng đó. Rồi 3 bính, đi vào cụm đầu tiên. Rồi lên 3 bính. Đi vào hàng thứ hai. Rồi các bạn đi đến phần đỉnh của quả dâu ha. Và chúng ta đi ngược lại cũng 4 hàng giống như bên này nè các bạn. Các bạn đi hàng đầu tiên, sau đó chúng ta trượt ngược lại một mũi và mình đi ngược lại nha các bạn. Trượt nè, rồi đi một mũi đơn nè. Lên 3 bính nè. Đi mũi đơn vào khoảng trống nè. Rồi, các bạn đi đến khoảng trống cuối cùng này, sau đó mình đi ngược trở lại, chúng ta đi 4 hàng giống như ở phía bên tay phải nè. Bây giờ mình đang đi phía bên tay trái. Rồi, sau khi các bạn đi hai bên, mỗi bên 4 hàng màu trắng nè. Các bạn đếm là 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 và ở dưới là chúng ta có một hàng rồi ha. Bây giờ các bạn đi tiếp tục. Sau khi cân đối hai bên rồi thì các bạn tiếp tục đi nè. Các bạn lên 3 bính. Đi vào cái vị trí mà các bạn đã đi á, một mũi kép đơn, một mũi đơn á, bây giờ các bạn đi tiếp một mũi đơn nữa. Rồi, lên 3 bính. Đi một mũi đơn vào khoảng trống này nữa, có nghĩa là ở đây có 2 mũi đơn. Vị trí này các bạn cũng có 2 mũi nè. Không, nói nhầm rồi. Ở đây có một mũi nè các bạn, ở đây mới 2 mũi nè. Ở phần gốc mà ngay hàng thứ nhất màu hồng là mình sẽ có 2 mũi đơn. Rồi, tiếp tục các bạn lên 3 bính. Các bạn đi tròn vòng. Rồi bây giờ mình đi nè. Lên 3 bính. Lên 3 bính, các bạn đi vào khoảng trống tiếp theo. Rồi lên 3 bính nữa. Lên 3 bính. Cứ lên 3 bính thì các bạn sẽ đi vào khoảng trống. Có những vị trí ngay góc độ thì các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung vào một khoảng trống thôi. Còn lại thì chúng ta cứ mỗi khoảng trống mình đi một mũi đơn. Các bạn đi đến vị trí ngay cái phần đỉnh của quả dâu đi, chúng ta gặp nhau. Rồi, bây giờ các bạn đã lên đến cái phần đỉnh của quả dâu nè, thì mình lên 3 bính. Các bạn đi thêm một mũi đơn nữa vào cái khoảng trống của hàng thứ nhất, hàng thứ ba nè. Ở mũi đầu tiên các bạn trượt ngược lại một mũi rồi mình mới đi một mũi đơn đó. Bây giờ các bạn đi
thêm một mũi nữa vào đây, có nghĩa là các bạn đi 2 mũi đơn chung chân vào khoảng trống này. Rồi tiếp tục lên 3 bính, các bạn đi 1 mũi đơn vào khoảng trống này nữa. Ở cái hàng thứ hai các bạn có 2 mũi đơn chung chân ở đầu hàng nè. Rồi lên 3 bính. Rồi 2 mũi đơn chung chân vào hàng thứ nhất luôn. Rồi các bạn sẽ lên 3 bính, đi vào cụm cuối cùng ở giữa, 1 mũi đơn. Rồi tiếp tục lên 3 bính, đi vào khoảng trống tiếp theo. Rồi lên 3 bính, các bạn đi vào hàng thứ hai nè, cũng thêm 1 mũi đơn nữa. Rồi tiếp tục lên 3 bính, ở hàng thứ ba nè, các bạn cũng đi thêm 1 mũi đơn nữa, có nghĩa là ở hai bên nè, cái phần đỉnh của quả dâu đó, các bạn đi hàng đầu tiên 2 mũi đơn, hàng thứ hai 2 mũi đơn, hàng thứ ba 2 mũi đơn. Xong, bây giờ chúng ta sẽ đi, các bạn đi đến vị trí các bạn xuất phát là ở đây nè, ngay cái hàng đầu tiên là các bạn kết vòng ở ngay vị trí này nè, rồi chúng ta sẽ đi cái vòng mới nha các bạn. Đó. Rồi khi các bạn đi cuối hàng đến vị trí mình xuất phát nè, thì các bạn sẽ có hai bên đây, mỗi một bên 5 hàng màu trắng. Ở trên phần đỉnh này mình có một hàng. Ở dưới cái phần mà cái đài của quả dâu đó thì các bạn có 1, 2, 3 hàng. Rồi bây giờ các bạn sẽ đánh dấu những cái vị trí mà các bạn sẽ đi 2 mũi chung chân nè. Hai bên đây các bạn sẽ đi ở đây nè, không phải ngay vị trí này. Vị trí này là mình đánh dấu để biết vị trí xuất phát, các bạn ngay đây nè. Đó. Các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân để mình tạo ra một cái góc rộng rộng ra. Sau đó phần đỉnh thì các bạn ở vị trí này các bạn đếm ngược lại nè, 2 nè, 4. Bắt đầu các bạn đánh dấu nè. Đánh dấu 3 khoảng liên tiếp, 1 2 3, 1 2 3. Rồi các bạn sẽ tăng ở những vị trí này nè, mình đi 2 mũi đơn chung chân vào. Bây giờ chúng ta xuất phát nè. Đây, ngay vị trí này các bạn lên 3 bính, mình đi 1 mũi chung chân vào đây nữa, các bạn đi 1 mũi đơn vào nữa ha. Đó. Rồi còn lại những khoảng mà mình không đánh dấu thì các bạn cứ đi 1 mũi đơn, rồi lên 3 bính, đi vào khoảng trống tiếp theo. Lên 3 bính, đi vào khoảng trống tiếp theo. Lên 3 bính. Rồi. Các bạn đến phần đánh dấu nè. Mũi này chưa. Bắt đầu đến phần đánh dấu các bạn gỡ ra. Đi vào đây 1 mũi đơn. Sau đó các bạn lên 3 bính, đi tiếp vào đây 1 mũi đơn nữa. Rồi, kim đánh dấu thứ hai các bạn cũng đi y như vậy. Lên 3 bính. Đi vào khoảng trống này 1 mũi đơn. Rồi lên 3 bính, đi vào khoảng trống. Mình vừa đi 1 mũi đơn nữa là 2 mũi đơn chung chân. 2 cụm rồi ha. Bây giờ các bạn lên 3 bính, gỡ kim đánh dấu ra. Đi vào đây 1 mũi đơn. Rồi lên 3 bính, đi 1 mũi nữa vào đây. Đó. Những vị trí mà các bạn đánh dấu thì chúng ta đi y như vậy nè. 2 mũi đơn chung chân. Nhưng mà giữa 2 mũi đơn thì các bạn nhớ lên 3 bính. Phần còn lại thì chúng ta, những vị trí nào mà mình không đánh dấu thì các bạn cứ đi 1 mũi đơn. Rồi chúng ta xuất phát đi cho đến cuối vòng. Đến đây là xong rồi, mình sẽ khâu vào cái khung luôn nha các bạn. Rồi các bạn đi tròn vòng đến vị trí mình xuất phát nè. Thì các bạn cũng lên 3 bính và mình đi vào cái vị trí mà các bạn đã đi 2 mũi chung chân vào ha. Các bạn đi 1 mũi đơn nè. Là mình kết vòng đó. Bây giờ các bạn sẽ khâu vào cái khung. Rồi mình để cái vị trí như thế này nè các bạn. Rồi bây giờ các bạn đi nè. Ở mỗi một khoảng như vậy thì các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. Các bạn vừa đi 1 mũi ha. Bây giờ mình đi 1 mũi nữa là 2 nè. Ráp vào khung đó. 3. Rồi các bạn sẽ đi 1 mũi ở vị trí chân mũi đơn nè. Rồi còn lại khoảng trống thì các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. 1 mũi đơn nè. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. Rồi đến chân mũi đơn thì mình cũng đi 1 mũi đơn.
có nghĩa là mỗi một khoảng trống thì các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. Các bạn cứ đi tròn đi, sau đó mình điều chỉnh lại. Cái phần này nè, các bạn nhớ là cái khoảng trống ngay vị trí này nè, các bạn sẽ đi vào đúng cái cán quạt ha. Còn lại chúng ta cứ đi tròn đi rồi mình sẽ điều chỉnh. Ở mỗi một khoảng trống các bạn đi 3 mũi đơn. Và chân mũi đơn để mình kết hàng ở phía dưới đó thì các bạn đi 1 mũi nữa. Rồi khi các bạn ráp đến vị trí này là ngay giữa của quả dâu nè, các bạn thấy đây 1 mũi đơn, đây 1 mũi đơn, thì các bạn thấy cái khoảng trống này nè, mình sẽ đi 1 mũi đi. Mình đi 3 mũi nhưng mà các bạn đi 1 mũi ở phía bên tay phải. Hoặc là các bạn đi 2 mũi cũng được, đi 2 mũi thì các bạn kéo qua bên tay trái mình lại đi thêm 1 mũi nữa cho đủ nè. 3 mũi vào cái khoảng trống đó. Đó, các bạn đi như thế này nè. Rồi, mình lại đi vào chân mũi đơn nè, 1 mũi. Và các bạn tiếp tục. Mỗi khoảng trống mình đi 3 mũi đơn. Đến chân mũi đơn, rồi lại đến khoảng trống đi 3 mũi đơn nữa. Rồi đến chân mũi đơn. Đến khoảng trống. Đến chân mũi đơn. Rồi đến khoảng trống. Rồi các bạn sẽ kết vòng ở vị trí này. Sau đó các bạn lên một bính. Mình đi thêm một vòng bên ngoài nữa. Có bao nhiêu mũi đơn thì các bạn sẽ đi bấy nhiêu, chúng ta đi thêm một vòng nữa. Rồi, các bạn sẽ đi một vòng đến cuối hàng, mình cắt chỉ. Sau đó các bạn sẽ đi hoa văn phần lá. Khi các bạn đi đến cái phần cán của quạt á, thì chúng ta đi 3 mũi trượt ở hàng thứ hai nè. Nếu các bạn đi luôn mũi đơn á, thì nó bị cộm lên khi chúng ta gắn cái cán vào thì nó bị cộm ha. Ví dụ các bạn gắn vào như thế này. Đây. Nó sẽ bị cộm lên, thành ra chúng ta đi mũi trượt thôi. Đi 3 mũi trượt. Rồi chúng ta lại đi mũi đơn trở lại đến cuối vòng các bạn. Bạn đi đến đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi phần cuốn giống như vậy các bạn. Các bạn sắp đôi sợi chỉ lại. Rồi các bạn đi khoảng 7-8 bính gì đó. 1 2 3 4 5 6 7. Các bạn đi 7 bính đi. Mình cắt chỉ, kéo chỉ lên. Rồi các bạn sẽ luồn vào đây nè, ngay vị trí ở mũi giữa đó, các bạn kéo chỉ xuống. Ở đây các bạn cũng sẽ kéo sợi chỉ xuống. Rồi, phần này thì các bạn sẽ giấu sợi chỉ luôn. Còn phần này thì các bạn sẽ quấn lại. Rồi các bạn dùng súng bắn keo dán vào. Các bạn cho keo vào, sau đó mình sẽ nông vào thì nó sẽ chắc luôn ha. Rồi các bạn dán keo vào nè, cho một ít keo, cái sau đó các bạn quấn lại. Đi phần lá để trang trí xung quanh này các bạn. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nha, sau đó các bạn lên 6 bính. 1 2 3
4, 5, 6. Rồi các bạn quay lại đâm kim vào bính số 5, quấn chỉ kéo lên chờ, đâm kim vào bính số 4, quấn chỉ kéo lên chờ, đâm kim vào bính số 3, quấn chỉ kéo lên chờ, đâm kim vào bính số 2, quấn chỉ kéo lên chờ, đâm kim vào bính số 1, quấn chỉ kéo lên chờ tiếp. Bây giờ trên kim sẽ có 6 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo qua một sợi đầu tiên. Rồi, sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi 5 lần như vậy. Kéo qua 2 sợi 1 lần nè, kéo qua 2 sợi 2 lần, kéo qua 2 sợi 3 lần, kéo qua 2 sợi 4 lần và kéo qua 2 sợi 5 lần. Rồi các bạn lên một bính, xoay lại. Tiếp tục mình đâm kim vào 5 cái bính mà các bạn đi hàng bên tay phải rồi. Bây giờ mình đi hàng bên tay trái, các bạn đâm kim xuống, quấn chỉ kéo lên chờ. Các bạn làm như vậy 5 lần. Quấn chỉ kéo lên chờ mũi thứ 2, quấn chỉ kéo lên chờ mũi thứ 3, quấn chỉ kéo lên chờ mũi thứ 4 và quấn chỉ kéo lên chờ mũi thứ 5. Trên kim có 6 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua một sợi. Tiếp tục quấn chỉ kéo qua 2 sợi 5 lần như vậy. Rồi. Sau đó các bạn lên một bính, xoay lại. Các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi đầu tiên nè, 2 sợi này nè. Các bạn quấn chỉ kéo lên. Sau đó quấn chỉ kéo qua. Là mình đã hoàn thành được một chiếc lá. Đi chiếc lá thứ hai các bạn cũng lên 6 bính. Rồi xoay lại mình đi y như các bạn vừa đi chiếc lá đầu tiên. Các bạn cứ đâm kim, quấn chỉ kéo lên chờ. Trên kim có 6 sợi thì các bạn kéo qua một sợi, sau đó kéo qua 2 sợi 5 lần. Rồi lên một bính, xoay lại. Các bạn cũng đâm kim quấn chỉ kéo lên 5 lần như vậy. Trên kim có 6 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo qua một sợi đầu tiên, rồi còn lại kéo qua 2 sợi 5 lần. Sau đó lên một bính và quay lại. Đâm kim vào chân mũi đầu tiên nè các bạn. Kéo chỉ lên, rồi quấn chỉ kéo qua. Mình được chiếc lá thứ hai và các bạn đi 17 chiếc lá như thế này ha. Được 17 lá rồi các bạn, bây giờ mình dán vào thân quạt ha. Các bạn dán xoay cái phần mà cái đường gân nè, cho nó xoay lên trên. Rồi, mình dán xung quanh lại nha các bạn. Như thế này. Đó. Rồi, bây giờ các bạn làm cái cục tròn tròn như thế này để trang trí ở phần cán quạt nha. Các bạn quấn chỉ lại và buộc thôi. Các bạn quấn vừa vừa, đừng có quá thì mình siết lại nó cộm lên. Rồi, các bạn làm trước một cục tròn tròn như thế này, sau đó mình lòn qua và cái đầu còn lại mình buộc. Mình buộc cho cái cục còn lại. Các bạn buộc thắt ở giữa và mình cắt xung quanh. Mình vừa hướng dẫn xong phần móc 2 chiếc quạt cổ trang có hoa văn là quả dâu vàng và quả dâu hồng đó các bạn. Dễ thương lắm các bạn. Các bạn hãy trải nghiệm móc quạt cổ trang đi. Mình chúc các bạn móc thành công.
Cảm ơn các bạn đã xem video.